Cha mẹ xét nét, con cái oán hận phần 1. Căn nhà của ông Phát và bà Nhung nằm ngay giữa con hẻm nhỏ, nơi tiếng xe máy, tiếng hàng xóm cãi nhau, tiếng trẻ con la hét, hòa thành một thứ âm thanh hỗn độn quen thuộc. Nhưng cái ồn ào bên ngoài chưa bao giờ đáng sợ bằng sự ồn ào trong chính gia đình họ. Từ khi Ngọc, con gái duy nhất còn nhỏ, ngôi nhà này đã không có một ngày yên ổn. Không phải vì nghèo, không phải vì thiếu ăn, mà vì cha mẹ quá xét nét. Ai trong xóm cũng biết, nhà đó cha mẹ thương con theo kiểu kiểm soát, dạy con bằng sợ chứ không bằng thương. Nhưng chẳng ai biết, dưới mái nhà ấy đang hình thành một loại oán hận âm thầm, bền bỉ và nguy hiểm không kém bất kỳ nghiệp nào. 1. Ngọc, đứa trẻ bị soi từng hơi thở. Năm 8 tuổi, Ngọc không thích lau nhà. Đứa trẻ nào mà thích, nhưng bà Nhung thì khác. Con gái phải biết lau nhà. Lau sạch thì mới thanh người tử tế được. Ngọc cúi đầu lau, nhưng đừng lau hơi lệch. Bà Nhung đứng khoanh tay sau lưng. Trời đất, con lau kiểu gì vậy? Người ta nhìn thấy tưởng con bị gì? Câu nói ấy trở thành vết dao đầu tiên. Năm 12 tuổi, Ngọc muốn để tóc dài. Bà Nhung lại bảo, thôi cắt ngắn đi. Mặt con tròn như cái bánh bao, để tóc dài ai coi được. Và lần đầu tiên Ngọc thấy mình xấu. Năm 15 tuổi Ngọc tập đàn guitar. Ông Phát gắt, con gái mà ôm cái đàn thấy kỳ lắm, học nữ công gia chánh đi. Ngọc ngừng học nhạc. Năm 17 tuổi, Ngọc đạt học sinh giỏi. Bạn bè ai cũng vui, chỉ riêng gia đình cô, giỏi thì giỏi, nhưng điểm toán vẫn thấp, mai mốt đi làm ai nhận. Ngọc chờ một câu khen suốt nhiều năm, nhưng nó chưa từng đến. Tất cả những điều đó, cha mẹ nghĩ là dạy con, nhưng với Ngọc, mỗi lời nói như một lưỡi cưa nhỏ, cắt dần lòng tự trọng của cô. Nỗi đau bắt đầu nở rễ. Ngọc lớn lên như cái bóng. Cô tránh bữa cơm gia đình, tránh giao tiếp, tránh chia sẻ. Vì cô biết chỉ cần nói ra điều gì, cha mẹ cũng sẽ có một câu phán xét để khiến cô im bặt. Một lần, Ngọc nói với mẹ, mẹ ơi, con muốn thi vào trường kiến trúc. Bà Nhung đang xếp quần áo, dừng lại, nhìn cô từ đầu đến chân. Con hả? Học kiến trúc? Con vẽ còn chưa bằng đứa lớp dưới, đừng mơ mộng. Câu nói ấy không chỉ khiến giấc mơ vụt tắt, mà còn khiến Ngọc tin rằng bất cứ ước mơ nào của mình cũng sẽ bị nghiền nát. Ngọc kể ý định ấy cho cha. Ông không nhìn cô, chỉ vung tay. Kiến trúc làm gì? Con gái thì đi kế toán, làm văn phòng cho lành. Thế là xong, một giấc mơ kết thúc mà chưa kịp bắt đầu. 3. Vết nứt trong gia đình. Đến lúc Ngọc vào đại học, cô gần như không còn nói chuyện với cha mẹ. Nhưng ông Phát và bà Nhung lại không hề thấy điều đó bất thường. Họ nghĩ, con mình ngoan, nó không cãi lại, nó nghe lời. Nhưng họ không biết rằng Ngọc không cãi, vì Ngọc biết, có cãi cũng vô ích. 4. Oán hận âm thầm tích tụ. Một tối, Ngọc đang ngồi học trong phòng thì nghe cha mẹ nói chuyện ngoài phòng khách. Bà Nhung, con Ngọc dạo này ít nói ghê hà, không biết nó có tâm sự gì không? Ông Phát cười nhẹ, tâm sự gì, nó có chuyện gì thì nó phải nói. Con cái mà không mở miệng thì lỗi ở nó. Ngọc ngồi trong phòng cắn chặt môi. Lỗi ở con? Chẳng phải chính cha mẹ khiến con sợ mở miệng sao? Cô bỗng hiểu ra một điều. Hai người đó chưa bao giờ thật sự lắng nghe mình. Và có lẽ họ cũng không biết cách để yêu theo cách khiến con hạnh phúc. 5. Sai lầm của tuổi trẻ và sự bùng nổ đầu tiên. Năm Ngọc 19 tuổi, cô có bạn trai Min. Một chàng trai hiền, biết lắng nghe và đặc biệt, biết khen. Min là người đầu tiên trong đời nói với cô, Ngọc vẽ đẹp thật, giọng em hay, em thông minh lắm. Ngọc như cây khô gặp nước, và cô yêu Min như thể đó là nơi duy nhất cô được thở. Nhưng khi cha mẹ biết chuyện, mọi thứ trở thành cơn bão. Bà Nhung la hét, 19 tuổi mà yêu với Đương, con là con gái mà không biết giữ thể diện hả? Ông Phát đập bàn, thằng đó là ai? Nhà cửa sao? Học hành sao? Lương bao nhiêu? Ngọc nói, anh ấy tốt bụng thì làm được gì? Con gái ngu quá. Đó là câu nói khiến Ngọc vỡ nứt. Lần đầu tiên cô hét lại, cha mẹ có bao giờ nhìn con như một con người chưa? Không ai trong nhà chuẩn bị cho điều đó. Không khí nổ tung như kính vỡ. Ngọc khóc. Cha mẹ giận. Tối hôm đó, cô bỏ nhà đi. 6. Khi thương tổn trở thành bóng ma Ngọc ở trọ, tự làm thêm để sống. Cha mẹ tìm cô, nhưng mỗi lần gọi là mỗi lần mắng. Con làm vậy là bất hiếu. Con làm cha mẹ mất mặt. Con hư từ bao giờ? Không ai hỏi, con có ổn không? Con có buồn không? Con có cần cha mẹ không? Mỗi cuộc gào xoay sâu vào oán hận, và oán hận bắt đầu hóa thành nghiệp. 7. Nhân quả bắt đầu rõ hình. Năm Ngọc 21 tuổi, Min, người yêu, phải chuyển công tác xa.
khoảng cách khiến hai người xa nhau. Một thời gian sau, Minh nói lời chia tay. Ngọc đau đến mức tưởng như không thể thở được. Và cô nhận ra, người mà cô từng nghĩ sẽ bù đắp cho sự thiếu thốn tình thương cũng rời bỏ cô. Trong đêm, cô ngồi một mình và thì thầm, có phải ai yêu con rồi cũng bỏ con? Chính khoảnh khắc ấy, cô nhận ra vết thương lớn nhất đời mình. Cô không còn tin bất cứ ai có thể yêu mình thật lòng. Và đó là hậu quả trực tiếp từ những tổn thương cha mẹ gieo suốt tuổi thơ. Nhưng nghiệp chưa dừng lại ở đó. 8. Nghiệp phản chiếu. Ngọc bắt đầu xét nét, y như cha mẹ từng xét nét cô. Cô chỉ trích bản thân khi làm sai một chút. Cô nghi ngờ tất cả. Cô luôn nghĩ người khác đang đánh giá mình. Cô trở thành bản sao của chính người mà cô từng oán. 9. Điểm chạm dẫn cô đến cửa chùa. Một ngày, Ngọc gặp lại người bạn cũ, My. My nhìn Ngọc và nói, sao mắt cậu buồn vậy? Chỉ một câu hỏi đó khiến nước mắt Ngọc rơi xuống không kìm được. My đưa cô đến một ngôi chùa trong thành phố. Cậu thử nói chuyện với thầy trụ trì xem, có khi giúp được cậu. Ngọc không tin mình sẽ thay đổi gì. Nhưng cô mệt rồi, mệt vì oán, mệt vì đau, mệt vì cố tỏ ra mạnh mẽ. Cô bước vào chùa trong buổi chiều yên ắng và không hề biết rằng chính giây phút đó, nghiệp của cô bắt đầu chuyển động. Phần 2. Không khí trong chùa tĩnh lặng đến mức mỗi nhịp thở của Ngọc như chạm vào khoảng không trống rỗng, rộng lớn đến lạ. Tiếng mõ ngân đều, tiếng chuông vang xa và mùi trầm nhẹ lan trong gió chiều. Những thứ đó khiến trái tim vốn đóng băng suốt nhiều năm của cô mềm lại đôi chút. Ngọc đứng trước tượng Phật, nước mắt cứ thế rơi mà không cần lý do cụ thể. Thứ cảm giác ấy cô chưa từng cảm nhận khi ở nhà, khi bên cạnh cha mẹ hay khi ở cạnh mình. Trong khoảnh khắc ấy, cô cảm thấy mình được phép yếu, được phép tan chảy, được phép thở. Cô quay sang nhìn My. Tại sao tớ lại khóc thế này? My khẽ đặt tay lên vai cô. Vì lâu nay cậu nén quá nhiều. Một lời đầu tiên của thầy trụ trì. Thầy trụ trì bước ra từ sau cánh cửa gỗ, dáng người gầy nhưng vững, mắt hiền và sáng như nước giếng đầu nguồn. Thầy nhìn Ngọc một lúc rất lâu, như thầy nhìn xuyên qua mọi lớp vỏ bọc cô khoác lên suốt bao năm qua. Rồi thầy hỏi, không vòng vo, không dạy đời, con buồn vì cha mẹ hay vì chính mình? Câu hỏi như một mũi kim bén. Ngọc cúi đầu, nghẹn lại. Con nghĩ là vì cha mẹ. Thầy lắc đầu, giọng nhẹ đến mức gần như là gió. Không, con buồn vì con đã ôm nỗi buồn ấy quá lâu. Ngọc sững người. Thầy nói tiếp, cha mẹ xét nét là nghiệp của họ, nhưng con ôm tổn thương vào lòng nhiều năm, đó là nghiệp của con. Ngọc như bị ai đó bóp nhẹ tim. Chưa ai nói chuyện với cô theo kiểu đó cả. Không kết tội, không trách móc, chỉ cho cô thấy sự thật. Nhưng thưa thầy, con không muốn đau. Người bị dao cắt thì đau, nhưng cầm chặt lưỡi dao nhiều năm càng đau hơn. Con đang cầm dao, Ngọc à? Câu nói ấy xuyên thẳng vào những năm tháng cô sống trong bóng tối của bản thân. 2. Oán hận, sự trói buộc nguy hiểm nhất. Thầy dẫn Ngọc đi dọc con đường nhỏ sau chùa. Lá rơi lác đác, nắng chiều xuyên qua từng tầng lá, lung linh mà dịu dàng. Oán hận cha mẹ là thứ nghiệp khó gỡ nhất. Ngọc im lặng. Thầy nói, vì nó khiến con lặp lại chính hành vi mà con từng chịu đựng. Ngọc nhớ lại mình từng xét nét bản thân, xét nét cả Minh, thậm chí xét nét ngay cả My, người duy nhất lắng nghe cô. Đúng như thầy nói, cô đã trở thành bản sao của cha mẹ mình mà không hay biết. Nghiệp không phải là sự trừng phạt. Thầy nhẹ giọng. Nghiệp là sự phản chiếu. Con nhận điều gì, rồi con sẽ lặp lại điều đó cho đến khi hiểu ra. Ngọc hỏi, mắt đỏ. Nhưng con không muốn lặp lại nữa. Vậy thì con phải nhìn thẳng vào nỗi hận mình đang ôm. 3. Bức tường mà Ngọc dựng lên. Ngọc kể cho thầy nghe từng lời chỉ trích, từng lần bị chê bai, từng ước mơ bị đập nát, từng nỗi đau vì không bao giờ được ghi nhận. Thầy nghe rất lâu, rất chăm chú, không chen vào, không phán xét bất kỳ ai. Khi cô dừng lại, thầy hỏi, trong tất cả những nỗi đau đó, có phút giây nào cha mẹ con thật sự muốn hại con không? Ngọc lặng đi. Không, họ không muốn hại, họ chỉ không biết yêu. Thầy gật đầu. Con thấy chưa? Họ cũng chỉ là nạn nhân của chính cha mẹ họ. Câu đó như mở ra một cánh cửa mới. Người xét nét thường lớn lên từ sự xét nét. Họ không biết cách yêu nên họ yêu sai. Ngọc thấy tim mình mềm xuống một chút. 4. Vết thương thế hệ, nghiệp truyền nối. Thầy dẫn cô vào một gian phòng nhỏ bên cạnh chùa, nơi có bức họa cũ về vòng luân hồi. Thầy chỉ vào từng hình. Nhìn đấy, mỗi người là một mắt xích trong chuỗi đời trước, đời này, đời sau. Cha mẹ con từng sống trong sự chê bai của ông bà nội ngoại con. Họ lớn lên với cảm giác mình không đủ tốt.
và vô thức truyền lại điều đó cho con. Thầy quay sang Ngọc. Nỗi đau của họ con đang gánh. Ngọc run nhẹ. Chưa bao giờ cô nghĩ cha mẹ từng đau như cô bây giờ. Thầy, làm sao để con thoát được ạ? Thầy trả lời đơn giản, hiểu và buông. Nhưng con chưa thể tha thứ. Thầy mỉm cười. Tha thứ không phải là xóa bỏ lỗi. Tha thứ là không để lỗi trói buộc mình nữa. Number 5. Bức thư không người nhận. Hôm đó thầy bảo Ngọc, con hãy viết hết nỗi lòng ra giấy. Viết như thể cha mẹ sẽ đọc, nhưng không cần gửi. Ngọc ngồi trong sân chùa, dưới gốc cây bồ đề. Ngọn gió nhẹ đưa hương cỏ tươi vào khoảng sân. Ngọc bắt đầu viết. Cha mẹ, con đã đau rất nhiều. Con chưa bao giờ muốn bỏ nhà đi. Con muốn được khen một lần. Tại sao cha mẹ chưa từng lắng nghe con? Càng viết, tay cô càng run. Những giọt nước mắt rơi ướt trang giấy. Cô viết như thể có ai đó bóc từng lớp nỗi đau ra khỏi ngực mình. Đến cuối, cô viết, cha mẹ không xấu, nhưng cha mẹ làm con sợ chính cha mẹ. Con không biết con có tha thứ được hay không, nhưng con muốn thoát khỏi sự hận này. Khi viết xong, Ngọc gục đầu xuống, khóc như đứa trẻ. Thầy trụ trì bước đến, đặt tay lên vai cô. Con đang chữa lành chính mình. 6. Hạt giống đầu tiên của sự chuyển hóa. Thầy bảo Ngọc ra sân quét lá. Ngọc không hiểu, nhưng nghe theo. Gió thổi, lá rơi liên tục. Ngọc quét một lượt, quay đi, quay lại, lá lại phủ đầy. Thầy ơi, quét mãi vẫn như cũ. Thầy đáp, tâm con cũng vậy. Ngọc ngừng tay. Nỗi hận sẽ rơi xuống như lá, con phải quét nó mỗi ngày, không phải một lần. Một bài học lớn xuất hiện từ hành động nhỏ. Ngọc chậm rãi hiểu. Không ai có thể xóa nỗi hận giúp cô, không chùa nào chữa lành dùm cô, không thầy nào gánh nghiệp thay cô phải tự quét, tự rũ, tự chuyển. Thầy chỉ đường, nhưng bước đi là việc của cô. 27. Lời cảnh tỉnh về nghiệp giữa cha mẹ và con cái. Trước khi rời chùa tối hôm đó, thầy nói câu cuối. Người oán cha mẹ sẽ bị ràng buộc với họ trong kiếp sau. Ngọc sững người. Oán là sợi dây, càng siết càng rối, con không buông, con sẽ gặp lại họ để trả tiếp. Ngọc lặng đi thật lâu. Thầy nhìn sâu vào đôi mắt cô. Con có muốn mang oán này qua thêm một kiếp nữa không? Ngọc cúi đầu. Không, cô không muốn thêm dù chỉ một kiếp. Và cũng chính tối hôm đó, lần đầu tiên trong suốt nhiều năm, cô nghĩ đến cha mẹ mà không thấy nghẹt thở. Nỗi hận vẫn còn, nhưng nó đã được nhìn thấy, mà khi được nhìn thấy, nó bắt đầu mềm. Phần 3. Nghiệp tan tình sáng. Đêm ấy, sau buổi tụng kinh chung đầu tiên sau nhiều năm, không khí trong nhà, Lưu lần đầu tiên nhẹ đi, như thể những oan khí vô hình đã lùi lại. Nhưng sự bình an mong manh ấy không tồn tại lâu. Nghiệp cũ nhiều đời đâu thể hóa giải chỉ bằng một buổi sám hối. Nó sẽ thử thách tất cả để xem sự chuyển hóa có thật lòng hay không. 1. Cơn thử thách bất ngờ. Sáng hôm sau, bà Vân dậy sớm hơn mọi khi. Bà lặng lẽ chuẩn bị bữa sáng. Không còn cái kiểu soi mói từng góc tủ, từng cái bát như trước. Nhưng đôi tay bà run run, một cảm giác khó tả nặng nơi ngực. Trong lúc đang thái rau, tay bà bất ngờ mất lực khiến con dao rơi xuống, cứa vào ngón tay, máu chảy nhiều hơn bà tưởng. Ông Lưu chạy tới. Để tôi xem nào. Trời, sao bà cắt sâu vậy? Bà Vân cố tỏ ra bình thản. Không sao, tôi bất cẩn thôi. Nhưng trong đầu bà vang lên giọng nói lạnh như gió đêm. Giờ mới biết đau sao? Khi bà cứa vào tim người khác thì có nghĩ gì không? Giọng nói ấy không phải ai khác. Nó là chấp niệm của chính bà từ nhiều năm oán hận, nhiều đời nghi kỵ. Từ khi hồi hứng nợ cũ, những thứ bị dồn nén bắt đầu trồi lên. Sám hối không bao giờ dễ dàng. Nó phải đi qua bóng tối của chính mình. Buổi trưa, Hải về nhà, thấy mẹ băng tay liền lo lắng chạy đến. Mẹ làm sao vậy? Để con làm bếp cho. Lần đầu tiên trong nhiều năm, bà Vân thấy con trai nhìn mình bằng ánh mắt thật sự thương. Tim bà trùng xuống, nhưng rồi cảm giác tội lỗi lại kéo đến, thắt thành một nút thắt. Không cần đâu, con làm việc đi. Hải đứng nhìn mẹ bối rối, không biết làm sao để gần lại bà. Oán khí trong lòng cậu vốn đã tan đi phần nào từ đêm trước, nhưng khoảng cách nhiều năm không thể biến mất một sớm một chiều. Nhìn cảnh đó, ông Lưu lặng im. Ông biết sự thử thách này sẽ còn dài, nhưng ông cũng biết nếu gia đình này muốn hóa giải nghiệp, họ phải đi qua nó bằng sự chân thành. 2. Bí mật bị chôn giấu. 3 ngày sau, điều không ai ngờ tới xảy ra. Bà Vân đột nhiên ngất xỉu ngay trong bếp. Gia đình vội đưa bà vào viện. Bác sĩ thông báo bà bị suy nhược nặng, thiếu máu và có dấu hiệu rối loạn lo âu lâu ngày. Hải hoảng hốt. Sao con không biết mẹ bệnh tới vậy? Bác sĩ thở dài. Người sống trong căng thẳng nhiều năm thường không nói ra, rồi tự mình chịu đựng đến mức cơ thể gục xuống.
Hải cảm giác như tim mình bị bóp nghẹt. Cùng lúc đó, một chuyên gia tâm lý của bệnh viện nói thêm, điều đáng lo là bệnh nhân thường xuyên tự trách mình, thậm chí có suy nghĩ tiêu cực. Gia đình cần bên cạnh nhiều hơn. Hải chết lặng, ông Lưu cũng chết lặng. Bà Vân vốn luôn mạnh mẽ, luôn quản hết mọi chuyện, ai ngờ lại là người khổ tâm nhất nhà. Ngay tối hôm đó khi bà tỉnh lại, hai cha con ngồi bên giường. Bà mở mắt nhìn họ, môi run run. Tôi xin lỗi, tôi không còn sức để níu giữ mọi thứ theo ý mình nữa. Giọng bà nghẹn, nhưng không phải vì đau mà vì đã hiểu ra điều mình gây ra suốt nhiều năm. Hải nắm tay mẹ. Mẹ không cần hoàn hảo, chỉ cần mẹ đừng rời xa con. Một giọt nước mắt lăn xuống gò má bà Vân, giọt nước mắt mà cả nhà đã chờ đợi suốt bao năm trời. Nhưng nghiệp cũ chưa tan. Tối hôm đó, khi bà ngủ, bà mơ một giấc mơ rõ như thật. Bà thấy mình ở kiếp trước, một người phụ nữ quyền lực, vì quá kiểm soát mà khiến con trai mình tự tử. Nỗi đau đó đeo đẳng bà sang kiếp này, biến thành sự xét nét vô độ. Bà thấy rõ cảnh mình gào thét trước xác con ở kiếp xưa, bàn tay run rẩy ôm cái xác lạnh. Bà bật dậy, thở dốc, toàn thân toát mồ hôi. Hóa ra tất cả bắt đầu từ đó. 3. Lần đầu tiên là một gia đình đúng nghĩa. Sau khi xuất viện, bà Vân thay đổi thật sự. Không còn soi xét từ cái quần cái áo, không còn la lối mỗi lần Hải đi về muộn, không còn kiểm tra điện thoại con trai như người canh tù. Thay vào đó, bà bắt đầu học cách tin tưởng. Ông Lưu thì học cách lắng nghe, còn Hải học cách chia sẻ. Điều cậu chưa từng biết làm. Một tối, cả nhà ngồi tụng kinh hồi hướng tại sân sau. Gió thổi nhẹ như thể đang mang bớt những oan khí trong nhà đi nơi khác. Hải nhìn cha mẹ, bỗng thấy bình yên kỳ lạ. Cậu khẽ nói, con xin lỗi hai người, vì trước đây con chỉ biết trách mà không hiểu. Bà Vân mỉm cười, nụ cười hiền, không còn sắc lạnh. Mẹ mới là người phải nói câu đó. Cảm ơn con đã cho mẹ cơ hội sửa lại. Ông Lưu chắp tay, nghiệp gia đình mình không phải chỉ đời này, nhưng đời này chúng ta chọn hóa giải nó, đó là phúc lớn. Hải cúi đầu, nước mắt rơi. Trong khoảnh khắc ấy, ba người như thật sự đoàn tụ sau nhiều kiếp lạc mất nhau. 4. Nghiệp tan theo ánh sáng. Vài tuần sau, bà Vân khỏe hẳn, tinh thần sáng sủa hơn. Nhà cửa cũng trở nên ấm áp lạ thường. Những thứ trước đây luôn nặng nề, bàn ăn, phòng khách, sân sau, giờ tràn đầy sinh khí. Một buổi chiều, họ tới lại chùa Thiền Tịnh. Thầy trụ trì nhìn thấy liền mỉm cười. Tốt lắm! Khí trong nhà các con bây giờ đã khác, nhẹ hơn, sáng hơn. Dạ, nhờ thầy chỉ dạy. Ông Lưu lễ phép. Không, ta chỉ gieo một hạt, chính các con tự làm nó nảy mầm. Thầy quay sang bà Vân. Con đã đối diện được nghiệp cũ rồi, bây giờ hãy tạo nhân mới bằng từ bi. Đó là cách chữa lành duy nhất. Bà Vân rơi nước mắt lần nữa, nhưng lần này là nước mắt giải thoát. 5 lời kết. Nghiệp gia đình không phải để trốn, mà để hiểu. Một năm sau, gia đình Lưu vẫn duy trì thói quen tụng kinh tối, nói lời chân thật, không soi xét nhau nữa. Hải nói, con không nghĩ có ngày nhà mình lại bình yên như vậy. Ông Lưu cười, vì chúng ta đã chấp nhận một điều, ai cũng từng sai, và ai cũng cần được yêu thương để sửa sai. Bà Vân nhìn con trai, rồi nhìn lên bàn thờ Phật. Bà khẽ khấn, xin cho gia đình chúng con được hóa giải hết những oán nghiệp nhiều đời. Xin cho con trai con được tự do khỏi những tổn thương mà con từng gây ra. Gió thổi nhẹ qua hiên nhà, một cảm giác ấm áp lan khắp không gian. Nghiệp không biến mất, nghiệp chỉ chuyển hóa thành ánh sáng khi con người chịu mở lòng. Và gia đình ấy đã làm được. Họ không còn xét nét, họ đã biết thương nhau. Họ không còn oán hận, họ đã biết buông xả. Nghiệp không còn trói buộc, mà trở thành bài học để đi tiếp.